Bây giờ mình cũng sắp sửa chuẩn bị tới giờ chào cờ cầu nguyện dân hương mời ông bà cô chú ra cùng, và hôm nay là cũng là ngày Mother Day. Chúc các bà mẹ đây. Anh Dũng ơi, tới giờ rồi đó. Đúng 9 giờ rưỡi mình sẽ bắt đầu. Không vô la xanh. Kêu gọi mình có gửi tiền nữa. Chào cờ xong rồi chụp. Bữa nay là hai cái bộ đó nha. Lễ chào quốc kỳ ngày chủ nhật bắt đầu buổi sáng. Bốn giá lễ chào quốc kỳ quốc ca Hoa Kỳ. Biết
đồng ca quốc ca Việt Nam Cộng Hòa. Chào tay, chào. Để công dân ơi đứng lên đất đời sông núi, đồng lòng cùng đi thì xin thiết vị thân son. Vì tương lai quốc dân cùng sống và quyết định làm sao cho núi sông từ nay luôn bước về, dù cho thế giới chìm ngâm giao, cù lừa đêm mau đào đêm bao. Lời nguyện cầu trước tượng đài, chúng tôi những dân quân kháng chiến Việt Nam Cộng Hòa và hậu duệ sống lưu vong tị nạn trên miền đất tự do cùng nhau kính dâng hương hoa trước tượng đài để tỏ lòng tri ân các anh hùng tử sĩ Việt Nam Cộng Hòa và đồng minh đã hy sinh tính mạng trong cuộc chiến chống cộng sản tại miền Nam Việt Nam. Nguyện cầu hồn tiên sông núi và anh linh các tử sĩ hộ trì cho đất nước và con dân Việt Nam trong cũng như ngoài nước. Tổ quốc và non sông Việt Nam được trường tồn vĩnh cửu, dân tộc Việt Nam luôn bất khuất quật cường trước mọi kẻ thù tàn phá xâm phạm lãnh thổ và lãnh hải quốc gia. Những chiến sĩ đang can trường đấu tranh ở quê nhà cũng như tại hải ngoại đạt được nhiều thắng lợi, giành lại tự do, nhân quyền và cuộc sống ấm no hạnh phúc cho hơn 90 triệu đồng bào tại Việt Nam. Lá quốc kỳ nền vàng ba sọc đỏ biểu tượng cho quốc gia Việt Nam Cộng Hòa được sớm tung bay trên mọi nẻo đường đất nước, nêu cao chính nghĩa ngàn đời từ Bắc chí Nam. Tất cả chúng tôi xin cúi đầu kính bái. Sau đây ban anh thư thiện nguyện sẽ cống hiến quý vị bài Nhớ Mẹ. Xin gửi đến quý cô chú bác anh chị bài nhạc Nhớ Mẹ. Bởi vì đây là tiếp tổ quốc và nông dân Việt Nam được trường tồn vĩnh cửu, mình không thể được ở đây là lại được ở đây nữa. Các thưa, bắt đầu là chị bốn xá, đầu tiên là người ta bốn xá.
rồi một cái cấp luôn, xong rồi bốn xá nữa, xong rồi bắt đầu quốc ca Hoa Kỳ. Chị bỏ hết cái trên này, bạn chỉ nhớ có cái khởi đầu là bốn xá, và ra vùng bốn xá và bắt đầu chạm thờ gì đó. Tôi nói nó để mà đọc trong cái cô rồi nó cứ quên hoài thành ra. Chạy cho nó đông đông ở đây đàn bà không? Đàn bà không chị, lên luôn đi, lên đứng hết đi. Đàn bà không là đứng hết luôn. Đứng cho nó vui thôi, cho nó đẹp đẹp sang trọng. Không đâu có gì đâu. Từng đôi sao đẹp như ánh mắt mẹ hiền.
dạt mãi đầu. Quê hương điều linh con vẫn khóc, trông chờ ngày về con vẫn thắp từng đôi sao đêm như ánh mắt mẹ hiền. Trời bay lung linh soi ánh mắt mẹ hiền. Hồn con lưng lưng con nhớ mắt mẹ hiền. Mẹ mến yêu con biết không, tại bị rớt. Ok rồi, mời chỉnh lại.